Tết mới, vận mới, võ lâm mới hơn. Khởi đầu game thủ chính nơi này. Anh em ban hội tụ về đây. Nâng ly cạn chén mừng xuân tới. Cùng võ lâm vui Tết đông đầy. An khang thịnh vượng tăng phú quý. Trăm sự như ý vạn sự may. Phát tài phát lộc thêm nhiều phúc. Hãy cùng nhau chúc Tết sum vầy. Xuân 2021, hãy cùng chờ đón một truyền kỳ mới cùng Võ Lâm. Tết mới, vận mới, Võ Lâm mới hơn.